Tải mình đã có mặt tại AlphaTheta Việt Nam và chuẩn bị cho ngày Summit DJ ngày đầu tiên. Và hãy cùng mình xem là chúng ta có Summit ngày đầu tiên chúng ta sẽ có những gì á. Đến với Summit DJ tại AlphaTheta Việt Nam. Và hôm nay là ngày thứ hai, tụi mình đi vào bên trong để xem là có những hoạt động thú vị như thế nào nhé. Các bạn đã quay trở lại với Summit DJ ngày thứ 3 và hôm nay chúng ta sẽ đến với một ngày cực kỳ đặc biệt, đó là tất cả các showcase về sản phẩm mới nhất của AlphaTheta, đó là CDJ 3 ngày X.